Ok, gần được, thế là tốt rồi. Đây là quá trình tập luyện mà. Rồi, bớt căng thẳng đi thì nó sẽ tốt thôi. Cháu mới thi tốt nghiệp xong, hôm nay cháu chạy đàn lại. Đây là bố cháu. Anh cũng rất là tài hoa, tuy rằng anh là giáo viên dạy môn lịch sử, nhưng mà anh chơi đàn rất là hay, rất nhiều ca khúc anh đã tấu cho tôi nghe, khá là tài hoa. Còn đây là con gái
vài ngày nữa thì sẽ có mặt tại trường Sư phạm Nghệ thuật Trung ương để thi đầu vào của Đại học Sư phạm Nghệ thuật Trung ương. Chúc cháu gái là sẽ đỗ vào trường, sẽ thành một cô giáo tương lai. Chúc thành công nhá. Vâng ạ. Ok.